Y xấu phi. Tác giả Chá mẹ thố. Thể loại ngôn tình xuyên không nữ cường. Diễn đọc Đào Mai. Chương 75. Các loại chướng ngại vật. Bách Lý Giao nói mát cũng không đã kính tượng phần cụ. Theo hắn thấy, Hàng Quân Vạn chính là một tòa bảo tàng. Mỗi bước đến gần đều sẽ gây ra cho hắn nhiều kinh hỉ khác nhau. Vừa rồi kỹ xạ khiến cho hắn cảm giác mới mẻ. Không nghĩ tới thân hình mềm mại như vậy sẽ có sức bật cường đại như vậy. Hiện tại thi họa, Hàng Quân Vạn nhất định sẽ không thua. So với Phượng Cổ bình tĩnh, chúng nữ tử này bắt đầu rộ lên nói mát. Hàng Quân Nhu một bên vẽ bức tranh hoa lan am hiểu nhất, một bên dịu dàng nhỏ nhẹ hỏi Hàng Quân Vạn: tỷ tỷ chắc không phải chưa nghĩ ra vẽ cái gì nha. Ta đã quên tỷ tỷ ngay cả bút lông đều cầm không tốt, càng miễn bàn cầm bút viết chữ vẽ tranh. Lời nói của Hàng Quân Nhu khiến một đám nữ tử bật cười. Công Tôn Triệu Tịch cười đến không nhìn thấy mặt trời. Vốn dĩ còn muốn cho Hàng Quân Vạn mắc mặn ở cửa thứ nhất, không nghĩ tới nàng như lại may mắn qua cửa. Lúc này nhìn thấy Hàng Quân Vạn ngơ ngác đứng tại chỗ không biết làm gì. Công Tôn Triệu Tịch thật là hết sức vui vẻ. Trận đầu nhìn Hàng Quân Vạn xuất ra từ thế oai hùng, Công Tôn Triệu Tịch còn sinh ra ảo giác, cảm thấy Hàng Quân Vạn cũng không phế vật như vậy. Hiện tại nhìn nàng như vậy, tảng đá trong lòng Công Tôn Triệu Tịch trốn cục xuống. Phế vật vĩnh viễn là phế vật. Công Tôn Triệu Tịch hạ xuống một bút, đưa mắt nhìn Hàng Quân Vạn. Nàng là trưởng công chúa, mẹ đẻ lại là hoàng hậu. Trong đám, công chúa là người tôn quý nhất, cho nên cũng không sợ đắc tội Hàng Quân Vạn. Dù sao, Hàng Quân Vạn có thanh danh kém như vậy. Ánh mắt nàng nhìn Hàng Quân Vạn đều là cao cao tại thượng. Lại nghe thấy cái thừa phế vật này, Hàng Quân Nhu nhìn không được rùng mình một cái, chăm trọng đến bên miệng lập tức nuốt xuống. Đúng rồi, lúc trước chính bởi vì nàng kêu Hàng Quân Vạn phế vật mới bị đánh, thế cho nên nàng hiện tại nghe thấy cái từ phế vật này đều sẽ phản xạ có điều kiện nhìn cánh tay từng bị gãy của mình. Vừa nghĩ tới nỗi đau gãy tay cùng cái tán Hàng Quân Vạn đánh lên mặt mình, Hàng Quân Nhu nhanh chóng ngậm miệng. Phế vật là cấm kỵ của Hàng Quân Vạn. Dù cho nàng rất hy vọng Hàng Quân Vạn chết, hiện tại Hàng Quân Nhu vẫn không nghĩ đụng vào nòng súng của Hàng Quân Vạn. Công chúa nói rất đúng, phế vật quả thật vĩnh viễn đều sẽ là phế vật. So với lúc trước đối với Hàng Quân Nhu thô bạo, Hàng Quân Vạn lúc này cười đến xinh đẹp. Chỉ khuôn mặt chỉ là thanh tú, bởi vì nụ cười kia mà trở nên mị hoặc. Chỉ là kết quả còn chưa có, làm sao mà biết rốt cuộc ai mới là phế vật chứ. Ngươi, Công Tôn Triệu Tịch bị Hàng Quân Vạn mỉa mai, mặn thoáng cái trở nên khó coi. Xem ra Thái Bình quận chúa rất nắm chắc. Nắm chắc ngược lại không có, nhưng qua cửa sau cũng không khó như vậy. Dù sao Phượng Cũ là nam nhân hiếm có như vậy. Vô luận như thế nào, vì hẳn ta cũng sẽ dũng cảm tiến tới. Thân là thiếu chủ phu nhân bàn long thành tương lai, tốt xấu không thể đánh mất mật mũi phu quân nhà mình. Ngươi nói đúng không, trưởng công chúa? Hàng Quân Vãn một ngụm một cái, Phượng Cũ phu nhân, khiến Công Tôn Triệu Tịch tức giận đến nắm chặt tay, cán đốn tay đặc bệnh. Sớm biến Phượng Cũ là nam tử vai hùng tuấn trực như thế, nàng nhất định sẽ ở trước tòa yến thái hậu, xin phụ hoàng chỉ hôn. Nếu nàng đi trước một bước, Hàng Quân Vãn làm sao có thể còn kiêu ngạo được chứ? Các nữ nhân tranh đấu gay gắt, người bên cạnh có thể nhìn thấy, muốn gì những kẻ công phu cao, những lời nói của các nàng đều bị nghe thấy nhân thành nhị sở. Nghe thấy Hàng Quân Vãn trước mặt mọi người thừa nhận phu quân của mình, Phượng Cũ cười đến sáng lạng như hoa xuân. Hoàn hảo, nữ nhân này không phải bất cẩn nhân tình như vậy. Rốt cuộc đối với hắn có điểm tham muốn giữ lấy, cũng không uổng vì hắn tốn nhiều tâm tư đến như vậy. Bất quá, hoa hồ điệp này quả thật đáng giận. Công Tôn Triều Tịnh tốt xấu là công chúa, lập tức khôi phục tâm bình tĩnh thái. Quận chúa nói, ngươi cũng chỉ là thiếu chủ phu nhân tương lai, không biết quận chúa có hay không phúc khí ngồi lên cái vị trí kia. Ha ha, này cũng không cần trưởng công chúa quan tâm, chẳng lẽ ngươi chưa nghe nói qua một câu, phúc ngay cạnh người xấu sao? Ta từ sắc thường thường, như vậy phúc khí là rất nặng. Nếu không, lại làm sao có thể có được ưu ái của Phượng Cụ chứ? Chỉ bằng điểm này, ta
liền mạnh hơn công chúa rồi. Ngươi, công tôn triều tịch thề, nếu không phải bởi vì nơi này ở trước công chúng, nàng nhất định sẽ đi lên, đá một bạt tay lên khuôn mặt đắc ý kia của Hàn Vương Vãn. Trưởng công chúa, ngươi đừng vì người như thế mà tức giận. Đúng lúc này, Vân Tranh vốn dĩ cùng công tôn triều tịch đối trị đứng dậy. Công phu miệng chúng ta đến không bằng con vợ nhỏ xảo trá tay quái, nhưng tỷ thí dựa vào thực lực, không phải dựa vào công phu miệng thể hiện bản lĩnh. Vân Tranh gia nhập, khiến cho không khí lại trở nên náo nhiệt. Tất cả mọi người muốn nhìn Hàn Vương Vãn phản kính Vân Tranh thế nào. Không nghĩ tới, nàng đối với Vân Tranh không thèm để ý, chỉ là gọi một cái cung nhân tới, cùng nàng nói thầm vài câu, cung nhân lập tức rời đi, nói chốc đem đến đây cho Hàn Vương Vãn một ít than củi. Bởi vì đầu trận đấu là ở trên mã trường, trận thứ hai cũng là gần đây, ở bên cạnh mã trường chuẩn bị cái bàn. Mã trường mùa đông dự trữ rất nhiều than củi, Hàn Vương Vãn muốn những thứ đó, cung nhân lập tức có thể chuẩn bị tốt. Nhìn thấy Hàn Vương Vãn lấy trùy thủ đem than củi gọt nhỏ, những người vừa rồi còn chơi cười nàng lập tức ngừng bút trong tay, xoay qua cây xem nàng tính làm cái gì mà ngay cả Vân Tranh cũng nhìn không được, bu lại. Muốn biết trong hồ lô Hàn Quân Vãn bán cái gì. Chỉ thấy Hàn Quân Vãn đem than củi tốt nhất có thành trọn nhỏ vừa tay, ở đầu lại vót nhọn, nhìn giống như bút. Từng cái một đặt ở bên cạnh bàn, cái kia có thể dùng chữ. Chưa một ai thấy qua vật như vậy, trong lúc nhất thời mọi người đều cảm thấy hiếm lạ. Vì rằng những công chúa tiểu thư này đối với Hàn Quân Vãn ôm địch ý, nhưng cũng không tỏ vẻ nàng đối với bút than cũng đối địch. Điều rất ngạc nhiên Hàn Quân Vãn lấy vật như vậy có thể làm cái gì. Các ngươi đều xong rồi. Hàn Quân Vãn gọn xong chiến bút cuối cùng, nhìn một vòng nữ nhân xung quanh. Nghe nàng nhắc nhở, công tôn triều tịch mới phát hiện Trầm Hương đã cháy một nửa, lập tức trở về chuyên tâm vẽ tranh. Những người khác cũng trở về vị trí của mình. Chỉ có Vân Tranh rời đi thì hung tợn liếc mắt, quét Hàn Quân Vãn một cái. Cuối cùng cao cao ngẩng đầu lên, giống như khổng tức kiêu ngạo. Hàn Quân Vãn, lần này ngươi thua chắc rồi. Thua, nghe Vân Tranh nói như vậy, Hàn Quân Vãn cười ngọt ngào. Ta thua đối với quận chúa có chỗ tốt gì? Cho dù ta thật sự thua rất thảm, quận chúa cũng không có khả năng gả cho phượng cũ nha. Thúc cháu sẽ thành chuyện cười lớn nhất thiên hạ, quận chúa không biết xấu hổ, phượng cũ vẫn còn muốn giữ thể diện. Hàn Quân Vãn nói một câu, Vân Tranh tức giận đến nội trận lôi đình. Cái gì thúc cháu, nàng cùng phượng cũ không có quan hệ quyết thống, mới không phải thúc cháu chứ. Vừa nghe đến cái từ này, Vân Tranh lập tức hận nghiến răng, nhưng bên ngoài nàng cùng phượng cũ quả thực chính là bối phận thúc cháu. Hàn Quân Vãn mang điều này ra, dù cho Vân Tranh muốn phản bác cũng không biết nói từ đâu. Hàn Quân Vãn, ngươi chờ xem. Vân Tranh dậm mạnh chân trở lại vị trí của mình, vừa cầm lấy bút, tay rung lên, một giọt mực rơi xuống bức tranh, đoan thành một vệt. Hoàn hảo, một bộ tranh mẫu đan đồ, tươi đẹp, cũng bởi vì nét mực này mà bị đem tỉ vết. Chợt, Vân Tranh quận chúa đừng nóng giận lại phá hủy một bức tranh đẹp, thật sự là đáng tiếc. Nhìn Vân Tranh ở chỗ Hàn Quân Vãn ăn khổ, bức tranh bị mực nước phá hủy, tam công chúa công tôn hạt tịch, rất là cao hứng. Nhưng mà biểu hiện trên mặt đây là một bộ rất quan tâm đối phương. Người cho dù cùng người tức giận, cũng không thể lấy bức tranh của mình ra trút giận. Công tôn hạt tịch như thế, Vân Tranh lại lùng cười, nàng chỉ nhìn chăm chăm Hàn Quân Vãn, ngược lại đã quên bớt cái công chúa Thương Nguyệt Quốc, cũng như sói như hột nhìn chăm chăm Phượng Cũ. Mới vừa rồi còn là người một chiến hào đối phó Hàn Quân Vãn, lúc này lại bắt đầu đấu tranh nội bộ. Tam công chúa vẫn nên chú ý chính mình đi, đừng thua quá dọn người. Vân Tranh cầm lấy bút, ở trên vế mượn vẽ thêm vài nét, một chú ông mặt rất sống động, nổi lên trên giấy. Công tôn hạt tịnh vẫn hận nhìn thoáng qua, đúng cuộc ngầm miệng. Phải biết rằng Vân Tranh am hiểu nhất chính là họa cùng vũ đạo. Muốn chơi cười Vân Tranh, nàng vẫn còn non nớt một chút. Thời điểm chúng nữ bởi vì Phượng Cũ lại một lần nữa nổi lên xung đột. Hàn Quân Vãn đã cầm bút than vẽ tranh trên giấy, thủ pháp vẽ tranh của nàng rất đơn giản, chỉ là phát họa vô cùng đơn giản, nhìn thấy không chỗ nào đặc thù,
Tất cả mọi người nghĩ rằng Hạng Quân Vãn có cái trò gì mới, đã nhìn đến nàng dùng bút than vẽ tranh. Hơn nữa trên giấy đều là một ít nét phán thảo, các nàng xem không hiểu. Tất cả mọi người cho rằng Hạng Quân Vãn điên rồi, cộng thêm thời gian cấp bách, cũng không còn người lại đi chú ý Hạng Quân Vãn. Nhìn Hạng Quân Vãn cách đó không xa cúi đầu vẽ tranh, Bá Lý Giao đùa giỡn Hạng Hạch Đào trong tay, môi miếm thật chặt. Chẳng biết tại sao, từ góc độ của hắn nhìn sang Hạng Quân Vãn, đúng dịp chỉ nhìn thấy xương mặt của nàng. Tuy rằng Hạng Quân Vãn ngũ quan chính diện chỉ là tên tú, nhưng mà sừng mặn thế nhưng hoàn mỹ như vậy, khiến cho Bá Lý Giao có chút không nắm được nữ nhân này rốt cuộc là hạng người gì. Bá Lý Giao, ai cho phép ngươi nhìn chầm chầm nương tử ta? Phương Cũ làm sao nhìn không ra suy nghĩ của Bá Lý Giao. Một cây quạt trực tiếp chặn tầm mắt Bá Lý Giao. Sau cây quạt, khuôn mặt yêu nghiện của Phương Cũ tiến đến trước mặt Bá Lý Giao, biểu tình có chút âm trầm. Nàng là nương tử của ta, Bá Lý Giao, thu hồi tâm tư xấu xa của người. Nhìn thấy trong mắt Phương Cũ đều là tham muốn giữ lấy, Bá Lý Giao cười, má phải lộ ra một cái lúng trong tiền nhợt nhạt. Phương Cũ, ta chưa từng xem qua người đối xử thuận lòng với nữ nhân, Thái Bình quận này nhưng lại khiến người như thế, thực sự là khiến cho ta tò mò. Nam công tử lúc trước cùng nữ chúa thần bí đều bị ngươi từ bỏ. Bách Lý Giao, ngươi đừng nói sang chuyện khác, tóm lại nữ nhân của ta ngươi ít nhớ thương, nếu không đừng trách ta vô tình. Phương Cũ còn thật lòng, khiến cho Bách Lý Giao càng thêm xác định một việc, địa vị Hạng Quân Vãn ở trong lòng Phương Cũ không giống bình thường. Tự nhiên nhìn như bình thường này có năng lực gì khiến cho Phượng thiếu chủ nổi tiếng thiên hạ ái một chữ. Trong lòng Bách Lý Giao hiếu kỳ càng thêm đậm đặc. Giám khảo thứ ba, nguyên viện bên cạnh hai người không có tham gia tranh chấp của Phượng Cũ cùng Bách Lý Giao, mà là ngoan ngoãn ngồi, nhưng hai con người đen nhánh vẫn dừng lại ở trên người Hạng Quân Vãn. Vừa rồi Hạng Quân Vãn cưỡi ngựa để hắn đại khai nhạc giới. Hắn lần đầu tiên nhìn thấy nữ nhân đang ở trên lưng ngựa có thể tư thế oai hùng hiên ngang như vậy. Tuy rằng công tôn triều tịch cưỡi ngựa không tệ, nhưng quá mất hoa mỹ, một chút cũng không dùng được. Ngược lại là Hạng Quân Vãn đứng thẳng trên lưng ngựa, bộ dáng lắm tên bán giống anh hùng trong thần thoại, lại có chút giống phụ tinh tọa đồ trong tẩm cung của Phụ Hoàng. Gọi là gì nhỉ? Nhưng việc nghĩ thật lâu mới nghĩ đến tên cung nhân mã. Thời gian một nén nhang nói dài cũng không dài lắm, nói ngắn không phải ngắn. Chờ Hạng Quân Vãn hạ xuống nét cuối cùng, một bức họa vừa mới được hoàn thành. Sau khi viết mái tên mình, bức tranh của Hạng Quân Vãn bị cung nhân lấy đi. 24 bức tranh được 24 cung nhân cầm, hiện ra ở trước mặt mọi người. Có thư pháp, có hội họa, mỗi người mỗi vẻ. Nhìn những bức tranh này, Hạng Quân Vãn trong lòng mắng câu. Mẹ nó, ai nói xuyên qua nữ xứng đều là hàng người vô năng. Những công chúa tiểu thư quý tộc, tuy rằng tính tình xảo quyệt, phá hư cộng thêm não tàn, nhưng các nàng quả thật là thiên kim tôn sư. Từ nhỏ thì đã chịu giáo dục tốt nhất. Những thứ văn chương này cũng không phải không chịu nổi như vậy. Ngược lại, của bọn họ đều là tinh phẩm. Nếu hôm nay thi họa quy định chỉ có thể dùng bút lông, Hạng Quân Vãn khẳng định mình nhất định thất bại trận này. Cũng may, ông trời vẫn chiếu cố mình. Hạng Quân Vãn biết được, trong một mảnh thân dùng màu nước, bức tranh của mình là độc nhất vô nhị, mà nàng vẽ chính là chân dung của mình. Giống như vạn hoa tùng trung nhất điểm lục, màu lục kia đương nhiên chính là phá lệ hấp dẫn sự chú ý. Quả nhiên, thứ rằng mọi người khen ngợi thư pháp của các vị công chúa tiểu thư, càng không vật vân tranh nhỏ tuổi, bức tranh mẫu đen tươi đẹp vô cùng sống động. Cuối cùng vẫn bị bức tranh Hạng Quân Vãn hấp dẫn. Vừa rồi mọi người xem đều chính mắt thấy quá trình Hạng Quân Vãn vẽ tranh. Lấy thân củi làm bún để vẽ tranh ở trong một đám nữ tử phá lệ đột ngột, cho nên cũng làm cho mọi người đối với lời nói của nàng nhiều hơn một phần tò mò. Hiện tại Hạng Quân Vãn liên thủ quan âm cứ như vậy đặt ở trước mặt mọi người, ngược lại là khiến cho mọi người ngoại trừ không ra đều ngừng thở. Giống như đốt, nếu không phải cái quá trình Hạng Quân Vãn vẽ tranh, mọi người liền hoàn toàn không tưởng tượng ra liên thủ quan âm đồ này
là do Hạng Quân Vãn dùng mấy cây bút than mà vẽ thành. Trên bức tranh chỉ có màu của than đen trắng rõ ràng, đường nén phát thảo quan âm ngồi ngay ngắn ở trên liên hoa bảo thượng, màu đen đậm đặc, ép tới mọi người đều không thở nổi. Bức tranh thiên thủ quan âm, bộ dạng đê mỹ thùy nhãn, nhàn nhạt nhìn xuống chúng sinh, trong mắt cũng không tự ái như quan âm Bồ Tát của Trung Tự Miếu, ngược lại lạnh lùng thanh lãnh, càng ngập bảo phẫn với thế gian. Chỉ là liếc mắt một cái đã làm cho lòng người sợ hãi, giống như những điều xấu xí giấu trong nội tâm đều bị xé toạn khi đứng trước bức họa này, khiến trong lòng người nơm nớm lo sợ, không yên bất an. Oanh! Trong lòng Công Tôn Nam đột nhiên ngạnh lợi hại. Chẳng biết tại sao, đối diện với vẻ mặn trầm mặn của quan âm thì ngực trở nên nặng trĩu khó hiểu, giống như cặp mắt kia có thể nhìn xuyên qua thể sáng của hắn, xem thấu linh hồn hắn. Những kiên cũ năm xưa bất giác nảy lên trong lòng hắn. Trong lúc nhất thời khiến cho hô hấp của Công Tôn Nam trở nên trầm trọng. Bức tranh tốt, Bá Lý Giao mới vừa rồi còn cùng Phượng Cũ vui cười, lúc này cũng an tĩnh lại. Sau một hồi mới nói ra được, sát khí thật nặng. Lời của Bá Lý Giao chính xác miêu tả cảm giác mà thiên thủ quan âm dưới ngòi bút của Hạng Quân Vãn mang tới. Vị kia ngồi ngay ngắn trên liên hoa bảo thượng, giống như cũng không phải quan thế âm đại từ, đại bi phổ độ chúng sinh. Ngược lại là những sứ giả địa ngục đến khảo vận những linh hồn. Những kẻ ti tiện đều không kèm chế được trước mặt quan âm, trả lộn nguyên hình, không thể trốn, làm cho lòng người kiếp đảm nhìn không được lui về phía sau. Thời điểm mọi người ở đây bình luận, Hạng Quân Vãn nhìn lướt qua mọi người vây xem, cái mặt hoặc là kinh ngạc, hoặc giận người, hoặc e ngại, hoặc sợ. Chỉ có người tâm tư đơn thuần, biểu tình vẫn trong nhớ, cũng không biến hóa quá lớn. Biểu tình cũng không đại biến, cũng chỉ có mấy người ít hỏi. Đại khái đó là tác ác giả tâm hư, thiện tâm nhưng thẳng đảng. Người làm việc ác thì chột dạ, còn người thiện tâm thì tâm tình thản nhiên. Không biết một bữa này ta có thông qua được không? Hạng Quân Vãn cười khanh khách nhìn ba vị giám khảo. Thông qua, người thứ nhất đáp ứng không phải Phượng Cũ mà là Nguyên Việt. Bức tranh của Thái Bình Quận Chúa vô cùng tốt, ta rất thích. Nguyên Việt là một trong số ít người biểu tình không có biến hóa. Lúc trước, Hạng Quân Vãn đã từng thấy qua hắn một lần. Vị thái tử này chỉ có trên dưới 15 tuổi. Ngũ quan xinh đẹp hiển nhiên đến từ vị mẫu thân, từng là thiên hạ đệ nhất mỹ nữ, Bách Lý Thái Phi của hắn, là một tiểu chính thái điển hình. Không mặn hơi bầu bệnh, tạo cảm giác non nớt, ánh mắt cũng không có bởi vì quyền lực nhuộm đẫm mà trở nên đục ngầu. Ngược lại là một cái kỳ hoa của hoàng thất. Chúc mừng Thái Bình Quận Chúa thông qua cỡ thứ hai. Bá Lý Giao sau khi trưng cầu ý kiến của Phượng Cũ tuyên bố tin tức này. Công Tôn Triều Tịnh cắn răng hừ lại một tiếng, nguyên bổn tưởng rằng Hạng Quân Vãn nhất định đã bị đánh rớt ở cửa thứ hai, không nghĩ tới nàng cuối cùng để nhân thuận lợi quá quan. Người này vẫn đó thật không phải là tốt bình thường. Vân Tranh không nói gì, nàng là người hiểu tranh, đương nhiên hiểu được hàm nghĩa trong bức tranh của Hạng Quân Vãn. Chỉ là nàng chưa bao giờ biết được vẽ tranh còn có phương này, bốn thang nho nhỏ kia, chỉ có bị lực lớn như thế. Vân Tranh có chút không dám tin vào hai mắt của mình. Bớt thiên thủ quan âm này gây cho Vân Tranh rung động quá lớn. Nàng nhìn không được, nhìn Hạng Quân Vãn nhiều hơn một cái. Nữ nhân này thật là vô dụng như trong lời đồn như vậy sao? Cách nàng vẽ tranh, sư phụ có từng nói qua, bức tranh là nhân tâm. Hạng Quân Vãn có thể vẽ được bức tranh thiên thủ quan âm này. Nàng thật sự giống như những gì mọi người vẫn nhìn thấy sao? Đang lúc Vân Tranh thất thần, một người khiến cho mọi người không tưởng được tới hiện trường. Công Tôn Nam vừa nghe Bấn Liệu Đại Sư đến vì triệu mạc chúc thọ, mừng rỡ cười toa toát, lập tức cho người mời Bấn Liệu Đại Sư trình diện. Vừa nghe nói tới Bấn Liệu Đại Sư, mọi người bỗng trở nên ồn ào. Người nào không biết Bấn Liệu Đại Sư là Cao Tăng Đắc Đạo. Trên thông thiên văn, dưới trường địa lý, biết trước 500 năm, biết sau 500 năm, người bình thường mời đều không được. Lần này lại đến chúc thọ cho tuyệt mạng, khiến cho mọi người làm sao không kinh ngạc. Thời điểm đại sư tiến tới, Hạng Quân Vãn có chút kinh ngạc,
Vì sao bất liễu đại sư này cái những mập mạp tròn vo, béo như bí đao, còn lắm la lắm lét, thiếu đứng đắn. Nhìn tự như cái hòa thượng hỗn ăn hỗn uống, lừa rượu thịt chứ. Hơn nữa, người xuất gia không phải rất thanh bần sao. Vì sao bác hất thực trong tay, tên bí đao béo này lại là kim quang chói lọi, nhìn giá trị thật xa xỉ chứ. Tớ hồ nhận thấy được sự tìm tòi nghiên cứu trong ánh mắt Hàng Quân Vãn. Bất liễu đại sư xoay người, nhìn về phía Hàng Quân Vãn, sau đó mỉm cười. Mà cái thiện ý tươi cười